Kính thưa toàn thể quý vị và đón tiếp chương trình, lên xin được mời quý vị cùng thưởng thức một sáng tác của tác giả Thu Cao, bài hát được mang tên Anh Chẳng Còn Thương. Và với bài hát này, chúng ta được thưởng thức qua tiếng hát của Thu Phúc. Thank you.
mà tháng lại ngày qua biển biển mơ bộ bên